Đúng rồi, đúng rồi ha. Rồi bao nhiêu bạn đúng hết luôn mà số 3 đâu. Con nghe nhạc dễ ngủ quá, hồi để cô tắt nhạc đi. Đây là đúng hết. Thảo trái tim cái đi. Rồi ok. Đề bài cũng dễ ha mấy bạn. Tự nhiên cô đeo khẩu trang cho mệt ta. Có mình cô ở nhà cô đeo khẩu trang làm gì cho mệt đó thiệt á. Cái Trúc làm gì vậy Trúc? À, em bé. Em bé chưa đi học hả? Dạ không, bé đi học. Em bé có đi học rồi cô, nhưng mà tại do cô giáo bị Covid nên là phải nghỉ một tuần tới thứ 6. Trời ơi. Vậy là lớp của Trúc với chị em cô giáo đều bị Covid đó. Rồi hôm nay là chúng ta đã học được phép chia phân số ha. Giờ mình ôn tiếng Anh tí nha mấy bạn, đọc từ vựng tiếng Anh ha. Bây giờ cô sẽ cho các bạn đọc chứ cô không có đọc nữa.